Hello anh cát, hello vịt, hello hường lý, hello anh bò, hello honey, hello tn kl, hello anh bao, hello pikachu, hello quốc, hello dũng, hello tôm, hello lạng tử quay đầu, hello mỹ hỏi, hello quốc nam, hello mọi người ở trong room đó. Chúc mọi người một buổi tối online nghe nhạc vui vẻ. Sao biết idol không biết tiếng Anh hay vậy? Sao? Người ta chưa tắm thì nó khen. Hello anh Dũng. Xin chào. Mọi người muốn nghe bài gì không? Chúc anh buổi tối online vui vẻ. Thích nghe bài gì không? Em không biết hát nhạc gì vậy mọi người thích nghe đâu. Em hát nhạc tào lao ấy. Sao không yêu cầu em hát tào lao ấy nhau? Trời ơi gì cơ? Kim Hải là con gái hay là con trai vậy? Nội tôi á, nội tôi hát dân ca hả? Em không biết hát nội tôi, em hát về ngoại được không? Em ví dụ em hát về ngoại được không? Em không biết hát nội. Em hát về ngoại nha. Được không? Anh Hải sao thế? Em mới vô mờ xanh đổ mồ hôi thế. Em có làm gì mồ đâu. Anh đừng đổ mồ hôi, làm em cảm thấy nguy hiểm quá. Từ từ rồi quen. Ủa, anh Hải là bạn của Minh Xin hả? Hôm nay con về thăm ngoài, tay buồn cao tay xanh gió trầu, qua cây cầu tre gió đông đưa. Đường đây xưa trời nghiêng bóng nắng, trai nhẹ trên đồng lòng nghe nao nao. Hello Candy Kai, hello anh Đức. Bao năm chưa về thăm ngoài, con đò ngang này chẳng đã già, nên không còn ông lão sang đưa. Bờ sông xưa ngoài xa đứng đón con tan trường. Chuyện với em vậy? Thôi mọi người treo hết rồi hả? Giọng idol ngọt quá.
ngoài của tôi chân rung rung tóc mát lưng còng mấy cây sầu đông đã già sơ sắc lá ngoài dẫn kiếm tìm xin cho được sầu đâu mọi người làm khó không xa dòng sông con nước lớn rộng xa con đường có ngõ thân quen bà thương sao chiều tan bóng dây tôi ngoài cũng sẽ tàn biết sầu ngày nào đâu tôi ngoài cũng sẽ tàn biết sầu ngày nào đâu sao chết đừng chết đừng chết bỏ là bơ vơ giữa dòng người đi trên phố đông á. Hello riêng thiếu nợ. Hello hello. Không, em còn nhỏ xíu hơn mọi người. Báo em hát bolero không biết rồi em không lớn nổi luôn. Tá mạnh không hồn á. Thôi từ từ, trước khi hát bài tá mạnh không hồn hát bài khác đi. Không hát không nổi. Ở đây có anh ở đây có ai người miền Trung không? Em hát ở miền Trung nha. Ai đâu hát nhạc trẻ đi, ai đâu cũng muốn hát nhạc trẻ lắm chứ mà mọi người không thích nghe. Mọi người bắt hát toàn là dân ca bolero rồi cải lương không à, riết rồi không lớn nổi nè. Đúng không mọi người? Anh miền Trung á, xạo dòi. Miền Trung phải nói dòng Huế á. Người miền Trung đi. Miền Trung đất bồi phù sa, người miền Trung dân có nhiều đời qua. Từ khi anh xa quê nhà, từ đó em nhớ mong người xa. Thank you.
Xem hát thôi, say mắt cái mọi người chạy đi hết vậy. Không tin được luôn. Thank you.
Nhìn nó lép nhớ bà Trung mộng quá. Hát là gì đây? Mọi người ở đây ai mà không, ai mà có mặt ở đây mà không nói chuyện với em là tối về nằm mơ thấy em. Em không kể em. Thì dạ đau. Thật cái hát là gì nè? Bài gì nghe quen vậy đó, còn giống bài mượn ngón tay quá à. Hát trẻ đúng không? Hát trẻ hát bài gì ta? Hát lại tim bụng cổ nè. Do sao đây là giọng hát của Vĩnh Hiên Kim? Sao đây Vĩnh Hiên Kim hát nha. Do tập trung ấy. Mọi người vô đây là vui rồi. Chỉ còn là hôm nào mọi người cũng vô đây chơi với em hết là được rồi. Không cần phải ngồi ghế đâu. Mọi người thích nghe nhạc gì hơn? Ở đây mọi người có nghe rap không? Em là bài gì? Em là bài gì em biết chết liền đấy. Bước qua đây chết liền đấy. Hát nhạc gì bây giờ? Mọi người thích nghe là gì? Somebody. Anh là bài gì thế?
Anh cá chỉ có một bài duy nhất. À, lộn, sorry anh cá, anh lép chứ. Tao thiệt mình nha, tao không hề nhầm nổi ra. So you said found somebody else and I prayed that that was just a lie. So I said I loved you one more time in case that would change your mind. Em không phải người miền Trung mùa đó. You said I don't want your body, but I know that you can find yourself somebody else. Our love is gone cold and it doesn't feel like home when I hold you. And I'm looking at you trying to figure out if this is what you really want. You said I don't want your body, but I know that you can find yourself somebody else. I guess rửa răng nói trong miệng chúng hay rửa. If you're wishing you were lying here with someone else. Dịch lại biết sao dịch. So you said you found somebody else. Vậy là anh đã nói ra anh tìm được ai khác. And I hope. Còn em sẽ không chờ từ biệt nơi anh. Wasn't goodbye, but I can't help. Nhưng but anh vẫn không hiểu được em đã làm gì sai. Để rồi mọi thứ chấm hết, mãi mãi vụt bay khói em. You said I don't want your body, but I know you can find yourself somewhere else. Em cũng phải đi tìm một ai khác. Your love tình cảm trong anh nó đã nguội lạnh và cảm xúc này không thấy được chữ nè. And I'm looking at em nhìn you anh trying to figure out cố để hiểu được liệu chuyện này có đọc được chữ đâu mà ra. Body, but I know này nó không biết nhạc để mình đọc luôn á. Anh nói rằng anh không muốn ở bên em nữa, nhưng anh biết rồi em cũng sẽ phải đi tìm một người khác thôi. Nếu không đọc được chữ, nó chạy nhanh quá nè. Hết rồi, ủa sao nó có tí xíu vậy? Hết rồi, để hôm sau em viết quyên một bài văn cái lời để em đọc cho anh Hải nghe. Hết rồi, không kịp, cười gì, không có cười miếng nữa. Rồi hát bài gì nè. Em lại đồ ngu tiếng Anh nhất. Em không biết đọc tiếng Anh, em không biết nói tiếng Anh, em không biết cái gì về tiếng Anh hết. Em chỉ biết hello, what's your name thôi. Rồi hát cái gì? Không đi học chung nha. Hello là xin chào chứ gì. Làm như người ta không biết vậy. Ít nhất cũng biết hello bộ. Không đi học chung không? Sao em đi học chung với con gái đẹp thì em thấy em không học chung với con trai đâu. Không à, tại vì em là con gái em không hát được tông nam ấy. Hay thôi là tạm biệt cái con thiệt khô ấy, làm như em người ta không biết gì vậy. Dù sao cũng tốt nghiệp đại học rồi chứ bộ. Hát bài gì nè, đã suy nghĩ ra. Mọi người thích nghe nhạc gì nhỉ? À, anh Hải bị lắc rồi à. Cảm giác bên anh đi. Sao mọi người thích bài buồn quá ha? Mọi người đừng nghe bài buồn nữa. Mọi người nghe bài buồn á, mọi người sẽ không được vui đâu. Nghe bài buồn buồn lắm, đặc biệt là những lúc thất tình. Hãy như nào, vui lên. Trong đêm mênh mang từng
上普遍错爱，为人所应笑的爱马桶，暗红错梦过定打乱没随意，爱的红只有明傲，爱色变装黄带，我的天空对海，全有的麦冲在巅峰款乱动带，惹得爱撒淡带，穿山被分水闹。Hồi bạn này hát chết à. Chàng tình nhiệt khóc cho thanh. Thanh nhiệt bên trong, tầm nào đấy, tươi tắm bên ngoài. Lấy hơi nữa. Bạn này cao, cao lắm. Ever the same, not being close to you is driving me insane. Always soaring, always singing, never clear of what I'm seeing. You at home, all alone, sitting waiting by the phone. Girl, I'm sorry, I wanna be close to you. And I promise, I'll never look for someone new. When I know, you was always by my side. On this roller coaster ride, and I'll never cheat on you. My only one, and baby boo, girl, you know that I love you. Stop thinking about it, see that you're the only one for me. In my heart, never apart, stop throwing me in the dark. I know exactly what I want, and that's you, baby girl. Quên câu yêu bay đi, đã đi mất. Đừng vội vàng.
How about Lucio? How about you, Nia? No, no. Ngủ anh chị khói, mọi người cũng ngủ hết rồi ha. Vì đi đi. Hồi ngủ lên đó chắc xỉu rồi. Hồi thấy em mà úp lên đó chắc mọi người ngoài dám bóng mà nghe luôn ấy. Em úp xong hôm sau không ai vô xô em luôn ấy. Đó là vấn đề. Hát bài à? Nhờ em anh mới biết bài này. Từ sớm giờ xuôi dòng nước biếc, ngồi một mình trên chiếc xuồng con, anh nhìn ngoài trên đám mờ non, sao không đi tới, anh còn đợi ai? Đợi ai? Em biết rồi mà. Em không biết. Ủa mà anh đợi ai? Mà anh đợi làm chi anh vậy? Đợi bởi vì nghe em hát câu dân ca sao mượt mà lòng anh thương quá. Tiếng ngọt ngào nào đông đưa nhớ xa xưa. Trời trưa bóng chưa hẹn hò nhau tình quê hai nương. Môi mà non hương tóc em biết bao kỷ niệm. Nhắc lại thấy lâu nay muốn qua thăm em nhưng ngại gì cầu tre lắc léo. Tháng ngày tuổi đời trôi theo níu chân nhau. Bà thêm mái đầu còn tìm đâu ngày xưa yêu dấu. Đường về hai thôn cách xa thoáng cơn gió chiều. Nhưng mùi tóc lòng chợt buông mênh mông dẫn xưa tan theo giấc mộng. Dẫn người đã bước sang sông đang mùa lúa trổ đồng đồng. Làm sao anh quên những ngày khi mới quen tân. Bên góc đã gian đường hai đứa mình tỏ tình nghe anh. Hello sến. Anh thương tóc em bay bay trong chiều chiều gửi bao nỗi nhớ. Nhớ từng nụ cười ngây thơ thắm duyên mơ. Chiều nghiêng nắng đổ về quê na phù sa bát ngát. Tình mình dù ngăn cách sông chứ đâu cách lòng. Mỗi lần nhớ anh sao nghẹn lòng. Em nên mở cái giọng hát kia hát em hay hơn ấy. Cái giọng kia đâu ta? Đây này. Hello mém. Anh Đức Mía sao thế? Oh my god. Mình phải đổi. Rồi à, anh đứng mấy hôm nay bán ế.
Ủa? Tự nhiên lắm. Khi sao không bán luôn? Khi bán mới đắt á, khi không ai cạnh tranh với mình á. Đúng rồi. Anh nước mía rút kinh nghiệm nha. Ngày mai mình bán khuya nha. YouTube nó không chấp nhận cái beat này. Đến nỗi mà nãy giờ nó đứng điếc luôn. Tội nghiệp. Ráp là gì bây giờ? Sợ chứ sao không? Ủa, mọi người yêu cầu mà, mọi người yêu cầu ráp mà. Thế bây giờ mọi người yêu cầu em hát, em hát gì? Mọi người yêu cầu em đi em hát đi. Trên
chỉ có một số một người là duy nhất người cho em biết cảm giác yêu thương. Còn mà tùy nhiều hướng nhưng tâm chỉ có ở một nơi. Cũng như con em có nhiều lựa chọn nhưng nó chỉ hướng với anh thôi. Nếu người cũ anh từng quay lấp lánh hoàn hảo như mặt trời thì em chỉ xin được làm mặt trong im lặng thôi, say cho anh ở một nơi xa vời. Những khi cuộc sống anh rơi vào nơi tâm tối sẽ luôn có ánh sáng là na dẫn lối dội theo bước anh đi. Cuộc sống đôi khi hay nghịch lý, người càng lạnh nhạt càng vô tình thì làm cho mình yêu quên cả lý trí, quên bản thân. Còn người luôn cạnh bên quan tâm chăm sóc chẳng nhận được gì, buồn cũng không thể mà em giữ thì càng đau. Vẫn biết là ngu là dài mà cứ cố chấp đâm đầu lắng sâu, say trong cơn say biết bao nước mắt cho ai đây. Tim em lê hoài muốn nói ra hết nỗi lòng này, đặt bút em sẽ viết nên lời nhạc, một bài rap đơn giản là món quà dành cho anh. Em viết gì đây, sao tâm trí em cứ lan man, hãy để em vẽ ra những câu hỏi trong lòng. Những khoảng không mà từ khi quen nhau anh đã bỏ trống, em chỉ muốn anh biết và hiểu một điều để tìm một người thật sự yêu thương mình và chấp nhận tất cả không dễ đâu anh. Có bao giờ anh yêu một người mà bên ngoài giả vờ như không? Có bao giờ chỉ một hành động của ai đó làm anh đau thắt trong lòng? Có bao giờ anh thấy muốn khóc vì người yêu anh buồn không? Có bao giờ anh thấy nhọc lòng với những ngủ say quan lo của người mà anh thương yêu không? Có bao giờ anh bỏ mặc tất cả chỉ hướng đôi mắt về ai đó? Có bao giờ anh cảm thấy lo lắng buồn chột không biết người mình yêu ra sao như thế nào? Có bao giờ anh không quan tâm nắng gió hay mưa chỉ còn biết người ấy còn mẹ sẽ chạy đến? Có bao giờ anh chờ chờ hả anh ơi? Có bao giờ muốn thế nào rồi? Có một gái yêu anh không? Có bao giờ anh thấy ích kỷ khi mua quá nhiều thứ cho riêng mình? Đừng có chồng hát lộn ấy. Và quan trọng nhất, có bao giờ anh nghĩ đến em, quan tâm em như cách em đã từng không? Có bao giờ không anh hỏi lòng anh đi, có thực em là tất cả không? Vì một thứ gọi là tình yêu nên em chấp nhận đủ điều, dù mang tiếng phiền tiếng lệ nhưng chẳng ai điên mà bận lòng vì một người không quan trọng. Mọi thứ đều có giới hạn rồi sẽ có ngày em chai sạn đi, lúc đó tình yêu trong em không còn ý nghĩa gì nữa. Lời anh hứa đã bao lần anh thực hiện được chưa? Chỉ thấy có một đứa tin tưởng và trông chờ ở thì vậy đi mà kể. Em quen rồi và điều cuối cùng em nhận cho tất cả những lời suy. Nếu một ngày tất cả bỏ mặc anh mà đi thì vẫn luôn có na này mời cho anh đứng dậy. Em nhất và yêu anh nhất khác là em đây, hạnh phúc ở trong tay anh, vui dù hay bỏ thì tùy anh vậy. Yêu thì em cũng đã yêu anh hết tình, nhưng nếu mình lại mất nhau em sẽ không cho anh cơ hội tìm thấy đâu. Đi thi em ở đó ngồi gửi xe đấy. Hát bài gì đây? Mày buồn á? Mày buồn là bài gì? Điện thoại mọi người nhớ vô te cho em nhé. À mọi người có muốn nghe ca cổ không? Sa đen hay là về An Giang? Nè anh Dũng, chụp hình anh Dũng nè. Miền Tây ơi, giữa lúa miền Nam hai mùa mưa nắng. Miền Tây ơi, sông nước Cửu Long chín nhánh phù sa. Đầm lạnh khắp chốn nở hoa, dùng bồi mà
mặt sông mướt mà môi em. Nè chụp hình lại nè nè. Dừng trăng lên theo bước chân đi qua đường quê mấy nhìn cầu tre. Xưa bên cũ miền Tây, tiếng cười giọng nói trong có tình yêu thương, câu hò câu hát nghe dạt dào quê hương. Mà muốn nghe ca cổ không? Rằng ấy ở đồ vàng bông rồi lại mấy bông. Hoàng đi. Rồi Lan Điệp nữa hả? Lan Điệp khúc chết nha. Em có làm chi múa? Em hát khúc nó chết nha. Khúc Lăng chết nha. Rồi lấy tiền đi về. Dạ bộ bệnh Điệp. Đang bệnh. Chú bệnh. Hải cố tỉnh dậy. Thầy tới thăm chú nè. Chú cứ nằm đó nghỉ yên đi. Thầy thương chú lắm. Sao đâu. Cảm ơn chú, chắc tôi cũng sắp về nơi yên nghỉ. Bạch thầy, con vẫn biết mình đức bạc nên chốn niết bàn thì thâm thẳm muôn xa, mà đường địa ngục thì thênh thang. Lòng còn chống động phạm giới cấm môn quy, mang điều giọng ngữ. Con không phải là Du Khắc Điệp, mà tên thật là Nguyễn Thị Na. Vãi. Cảm thông cho kẻ nặng.
người xưa có biết cho lòng anh đẹp. Ngày mai tôm mấy giờ quên rồi, ngày mai bao 8 nha, bye bye.